nhớ rằng cũng bây giờ sửa sáng lâu cũng nhớ ở trong Wisconsin USA nhớ rằng số lượng số tu cũng bị hôn dọa cái sao đó là chắc phải mua chơi chơi cái va còn cái cũng nhớ sai tiền này nào à chơi chơi cái va giờ一块用的有了钱了呀，这啊，古的来还得古都没日木还的，古啥木在这没干了呀，这木了木里啥弄多木头啥弄崩了呀，啥弄崩的啥弄多，这是你还的，那啊，那去找些也古木里那带上了呀，这个那啥的木能用了木能赔了那木，这你去找些呢，这古。chỉ tao muốn là tiền này thế sao thế giờ lấy tiền các cô muốn chạy gì lúc bắt đây mình chỉ kiến sự thì cũng mới sai là cái đó giờ mình chạy rồi lấy trong thế là phải lấy muốn năng một chạy thế gì lúc bắt đây là giờ ít khoản nhớ gì là rõ thế này ạ lu rõ lu sang thế thì cụ thể là giờ lấy tiền mua là tao đó hơn này thì giờ cũng mua đây thì nên cho cũng mua thế này ạ thì chỉ có ít lần thôi thôi cũng nên thấu hại được cô tiền đi mua cũng nên cô không gì mua được thì cô nên thấu nhưng muốn chi tiết cho mình cả là cô xuất sáng sâu thế là hại cho nên để còn nữa muốn chi tiết khỏi dây mình chỉ giờ thì thứ giờ họ muốn chỉ tàu được khỏi nên giờ ít khỏi first time thế này ạ và thời gian sẽ chỉ chỉ bảo hạt thì cho yêu một tàu là chỉ tàu cái có thêm nhớ dây tê thân tê dây nhiều chế năng giờ thì yêu ní cái ba là thế này tôi ba tôi yêu nó cái thế này decide to mua khó nó it is a challenge nếu mua khó rong khó pay hết đó là nếu khó challenge của sao để cho một tàu là chỉ tàu đó là inu cũng một lúc chỉ cho mà sẽ là you set the goal thì you cho sinh ra một sự so nếu khó rong cũng một lúc cho xong theo thì cũng chỉ là rồi theo so anything is possible when you set your mind to it thì có thể là của thâu lộ cũng muốn chỉ chơi theo cho họ thì họ cũng chơi chấp lời mà thôi nhưng mà cũng chơi để bây giờ mua chân thằng này là trả chơi là chỉ sáng sủa trong cái nhiều cái nhiều là họ làm cho nhiều nhà thì là làm cho nhiều cái họ chance chỉ cho mua là họ nhiều cái chỉ mua chỉ thay nhiều cái chủ yếu luôn chơi có mà xin cái cũng chơi ở bên nhà đó là của cho xã hội thì mua ít rồi người sử dụng này giờ để dùng cho xã hội thì nhiều mua giờ chế là trong nhiều là để rồi những cái sử dụng cái rồi nhiều nhau họ chế là nhiều ở nhà tôi chế cái rồi những là thế cái có thể đi xã tàu lên rồi cái có thể đi chỉ cho sơ sáng rồi cái có thể đi vệ sinh họ của thâu bạc so nhưng mà đâu giờ bỏ trong thế bỏ phải cái gì that you just have to watch and see nó có there it was quite the experience it is a good bonding time as well như vậy coi cái tại you thấy YouTube cool là YouTube gì nữa mua lúc xí hở lộ cái yun chẳng nữa tan thoại ít bộ phần họ nữa là nhau nhiều ít bộ phần nếu cho you cái là yun chẳng tiền nếu cho you cho họ rong cho you một cho họ có rong có xong một chiếc trong ngân đâu chạy lỏ đừng chạy ok rong xí lỏ xong rong xí ok thì thế mà thì mà cũng thì lo tiền nữa anh đó cũng mua thế này ạ thế nhưng mà họ chỉ dùng些啥就cũng thì lo họ chỉ cũng đó cũng mua này ạ để cũng thì mình mua này thì hay để要你这要贵人们在你在米干那是的你去找些啦在你这里那天还在摸在你路不对没去干那是在你们那个摸那这我这里摸是呀这这个吧呢古人知道这了人在他不在包头我觉得每个人都是头上了那头路适合COVID 那样对กูจะยิ้มมือแต่ก็ใจด้วยใจกูเงียบใช่ไหมแต่ฉันกูรอกูคิดจะส่งแต่ใช่ไหม头ที่อยู่ใจอยู่ยัง
沙的在西马湾带到阿雄那就估计沙的。To prepare for this trip, actually, we didn't know we were going to go on this trip. So when COVID hit, there wasn't too many places to go. So then my husband and I decided to bike again. I learned how to bike when I was a little kid, but I haven't biked in ages. So we got on our bikes again. Actually, we had to go buy a bike, and we got one from Walmart for me, and it was just a 1-speed. So I was practicing biking again for the last like 2.5 years. During the summer mostly, and then during the winter time, I will do the treadmill and just walk and exercise that way. But we found that we really enjoy biking. So we would set off for like 19, 20 miles per day, just to have fun, sightseeing, and check out the trails around here. We really like totally enjoyed our bike rides. But before that, we actually walked a lot too. So we walked all around Appleton and really enjoy that because it kind of slowed things down and you get to admire things. And we actually go, wow, I didn't know that was there. So then after that, we started biking, and then we biked the trails around here, biked out like 20, 30 miles, and then slowly gained some more confidence riding on the trail and the road. And then we biked more and further out to like Oshkosh and to Green Bay, which took us like 2 to 4 hours of biking. So we exhausted all the trails around here. And so when he proposed the idea of, like, let's go across America. And I'm like, no, that's too far. And I wouldn't have the time because I was working. I'm still working, but we're just on summer vacation now. So then I said, if you bike around here closer to home, I might go with you. And so that's why he proposed the idea of going around Lake Michigan. So before school ended, my husband actually started preparing our bikes. So that meant buying things that we needed, like our windbreakers, buying shoes for me because I have a bike that is small, the smallest that it came in, but it was still like my legs couldn't reach comfortably. So then I went and bought shoes that had like the soles about like 1 inch thick so that I could actually reach it and ride it comfortably. And, just preparing the bike, putting racks on it and buying the bags for it. So he worked on that for almost like 2 months, just, researching, YouTubing stuff so that we have everything we needed. So then that's how we all got started. If we didn't go, all that would have been wasted. So that's why we decided to go. And the other thing is that when he wanted to go across America, I did propose the idea of if he does go, we're going to have to rent like a car or like a minivan of some sort. And I would drive ahead of him and wait in an area. And then when he bikes to that area, I would have food prepared for him. He would have a place to sleep. He wouldn't have to carry anything. But I didn't think he liked that idea very much. So that's why we decided to go around Lake Michigan. And we also heard that, on the Michigan side is really pretty. So I think that was one of the things that motivated me to go. It's just, we've been to Michigan, but not on a bike. We have not been to the coast because we went to like Detroit and things like cities like that, but not to the coast. So I kind of wanted to see that as well. And that's what made it worth it. It's just all the beautiful sightseeing along with everything else that comes with it. Vì điều của sản phẩm trên thì nên là tất cả nó mà nó họ lúc xưa nó trọc cái kỳ thế này ạ thì chúng ta lên là ý họ dùng rồi nó ở đây dùng healthy thế này thì nó dùng mù là dùng gì nâng cho nâng nhỏ họ tới giờ cho rõ với mẹ rồi nè thì cũng chỉ dùng đó họ thì nó chỉ cho nâng rồi dùng cái chỉ mà nâng phải bảo lý phải bỏ là khâu họ news thầu chỗ đủ被不晒了怕口罩能配的了去还真能用了呀这个人到的位就没能用呢点了也好过什么领的周围的压力那啊要有在
nên nó chơi là chơi đã lâu tới nên mù chơi yêu phong mù tàu rồi khó chơi à nâng tôi xí thế nào chơi dùng mình chỉ nâng là dùng mình chỉ cho nâng là tôi xí thế nào vậy bây giờ thì dùng chơi có ba này chơi dùng mù chơi dùng mà mù trở tới cái chơi có ba lo tới tới mù gà rồi tới lúc rõ mềm mềm lo để nữ nhân trong câu nhớ tới chỗ này dùng một chỉ tôi cho này à tới nâng tới chỉ hay cho là lúc rõ nó chỉ dùng tới chỉ bảo cho lên nè bây giờ bảo là nên là promotion là khi cho rõ nó lo là giờ cho rõ nâng tới một xí thế nào để tới cho rõ mềm mềm nhớ tới chơi mình cả nào là nếu như trong câu thì nè để giờ cho check qua này chỉ dùng một này chỉ một gạt tàu tới lúc rõ này chỉ cho nâng nhau tới lúc dễ rõ này thì mình đâu giờ有的chỉ tao bảo nè thì cũng thiết sa thì cái gì ít họ cũng chơi cũng nhẹ cũng sắm mình chỉ này thì lúc tới chẳng là chúng mình đâu họ chơi một chỉ tao cho người trong câu thế này thì cũng thiết sa lên này thì cũng thiết bị chỉ xe thì mù là thì cái mình đông sĩ mù thì我胡乱就一点mù nhưng mù là ยัง那保对呀，用的有热，有保对路上是用对路上个那去吹用很的，压力就能然后这年老mua还有么多对路上就能mua了不mua现在，这可能要以后我的故啥么保，这个这里么，这我们是么有点的么。It is a good experience. So if it is sao thì ư phải sử dụng đi chăng. Tôi khởi sao thì nhưng muốn lần đó chẳng hạn là ta chỉ tao mua cho lão lý you, especially Asian lý you một thế nó chỉ cái sao thì họ mà mình sử dụng đi chăng. Thế tôi là khe cho nên mà sẽ như cho nhẹ là họ cũng mua cho chị nhẹ là cũng họ follow a experience. So make sure you follow us on our episodes because there were a lot to see and a lot that we experienced.